Sinh tồn tự nhiên review. Hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất của Ali, không khí nơi đây vẫn giống như bao ngày xây dựng khác. Đó là một buổi sáng đầy nắng, bụi đất phủ quanh những bức tường còn dang dở, gạch đá nằm ngổn ngang và căn lều nhỏ vẫn là nơi cả gia đình tạm trú giữa công trường. Nhưng phía sau khung cảnh quen thuộc ấy, mọi thứ trong lòng Ali lại không hề yên ổn. Từ sáng sớm, Ali đã rời mảnh đất để lên thành phố mua đồ. Anh đi khi nhiều người vẫn còn chưa bắt đầu một ngày mới. Đến lúc quay về, trên xe chất đầy những thứ cần dùng cho cuộc sống và công trình. Khi Ali cùng bà Hilda mang đồ từ trên xe xuống, anh vừa làm vừa nói rằng Asra đã cho họ 2 bao lúa mì. Một bao lúa mì, Ali định giữ lại để dùng ở đây. Bao còn lại, anh muốn mang cho mẹ mình. Trong cuộc sống của anh lúc này, tiền bạc có thể eo hẹp, công việc có thể ngổn ngang, nhưng tình nghĩa với gia đình vẫn là điều anh cố giữ. Ali nói tiếp rằng ngôi nhà cũ vẫn chưa bị phá bỏ. Anh cũng vừa hái một ít rau trong vườn, và số rau đó đã được tưới nước rồi. Những câu nói nghe tưởng rất bình thường, nhưng lại cho thấy cuộc sống của Ali lúc này đang bị chia thành nhiều phần. Ali hỏi bà Hilda, bà đã tưới nước cho các cột nhà chưa? Bà Hilda đáp rằng chưa, vì nước vẫn chưa được nối. Ali mang cà chua xuống, rồi nói Asra cũng cho anh một ít củi. Anh vừa làm vừa than đầu gối đau quá. Đáng nói hơn, đến lúc đó Ali vẫn chưa ăn sáng. Sự mệt mỏi hiện rõ trong từng lời nói của Ali. Bà Hilda hỏi rau củ đã chín chưa? Ali nói rau củ đã chín rồi, anh vừa hái trong vườn. Sau đó, Ali quay vào lều ăn sáng. Bữa sáng ấy không có gì sang trọng. Nó chỉ là chút đồ ăn giữa một ngày làm việc nặng, nhưng với Ali lúc này, có lẽ chỉ cần được ngồi xuống vài phút cũng đã là một sự nghỉ ngơi hiếm hoi. Trong lúc ăn, Ali nói rằng anh phải đưa một nửa rau củ cho mẹ. Asra đã dặn anh nên mang rau củ và một bao lúa mì cho mẹ. Ngoài ra, họ còn cho anh cả một đống củi. Bà Hilda chỉ đáp, được rồi. Ali lại dặn bà gom lúa mì lại một chỗ rồi làm sạch. Ở đây, họ vẫn ăn bánh mì địa phương. Vì vậy, lúa mì không chỉ là một món quà, mà còn là nguồn thức ăn quan trọng trong những ngày khó khăn. Rồi Ali hỏi, không có tin gì mới à? Bà Hilda nói không có gì đặc biệt, chỉ là cô Goli đã ở cùng mẹ anh một lúc trước khi đến đây hôm nay. Sau đó, bà kể thêm rằng vợ của Serjan đã đến ngôi nhà cũ của Askan. Cô ấy nói rằng mình không có chỗ ở, nên muốn sống ở đó. Nghe vậy, Ali lập tức nói lẽ ra căn nhà đó nên bị phá bỏ từ trước. Một lúc sau, Ali và bà Hilda đem những phế liệu ra bán. Người thu mua phế liệu đến. Ali chào anh ta, bà Hilda cũng bước ra. Người thu mua hỏi bà có cần bao tải không? Bà Hilda nói có, bà cần bao tải để cho đồ vào, rồi còn xin đổi lấy một ít diêm. Giữa công trường nghèo khó ấy, phế liệu cũng trở thành thứ có thể đổi lấy đồ dùng. Không có gì là dư thừa. Mỗi món đồ nhỏ đều có giá trị, bởi cuộc sống của họ đang phải tính toán từng chút một. Sau khi quay trở vào lều, Ali nói rằng anh sẽ đi trộn vữa. Rồi anh hỏi bà Hilda, bà đã may áo cho cháu à? Bà Hilda nói vâng. Ali cảm ơn bà rất nhiều vì đã giúp anh. Anh nói mẹ đã mất công làm cho anh một món đồ bảo hộ để tránh bị thương. Nhưng anh vẫn cần thêm một chiếc quần. Chi tiết ấy khiến người xem thấy rõ hơn sự vất vả của Ali. Sau đó, Ali bước ra ngoài làm việc. Bà Hilda cũng đi theo để phụ giúp. Nhưng Ali nhìn bà rồi nói, bà ơi, bà đi đi. Anh không muốn bà làm việc quá sức. Nhưng bà Hilda là người không dễ ngồi yên khi thấy Ali vất vả. Bà vẫn muốn phụ. Bà biết Ali đang một mình gánh quá nhiều chuyện, nên dù tuổi đã cao, dù trời nóng, bà vẫn cố giúp anh từng viên gạch, từng chậu vữa. Ali bắt đầu trộn xi măng. Anh bảo đi lấy xe đẩy. Bà Hilda nói bà cần đi lấy gạch.
Ali bảo không cần, nhưng bà vẫn nói bà sẽ đi lấy gạch. Ali nói anh cũng sẽ chát vữa. Mọi thứ ở công trường diễn ra gấp gáp. Vữa trộn xong thì phải dùng trước khi khô. Gạch phải được mang đến đúng lúc. Tường phải xây nhanh. Càng làm, Ali càng thấy thời gian như đang đuổi sau lưng mình. Trong lúc đó, Ali nói với nhiếp ảnh gia rằng anh vẫn chưa trả tiền cho luật sư. Bà Hilda gọi Ali đến giúp, bảo anh dùng viên gạch này. Ali đáp vâng rồi tiếp tục làm. Một lúc sau, mẹ Ali bước đến. Bà hỏi, mẹ vợ con đâu rồi? Câu hỏi ấy kéo câu chuyện quay thẳng vào vấn đề nặng nhất trong ngày, Parisa. Ali không vòng vo. Anh nói, chúng con có lẽ sẽ ly hôn. Mẹ Ali nghe vậy lập tức lo lắng. Bà nói có lẽ họ sẽ làm điều gì đó ảnh hưởng đến đứa bé. Ali nói rằng nếu họ làm điều gì ảnh hưởng đến đứa bé, đó sẽ là một sai lầm. Thẩm phán đã yêu cầu Parisa cam kết không được làm hại đứa bé. Mẹ Ali chuyển sang nhắc chuyện khác. Bà nói cửa nhà Askan đã được sửa rồi, nhưng cửa sân nhà vẫn cần tiền để sửa. Bây giờ Askan phải đi sửa cửa trước. Ali nói vàng và xe hơi đều rất đắt. Bây giờ anh đã bán xe rồi mà giá mọi thứ lại tiếp tục tăng. Mẹ Ali nhắc rằng Parisa đã lấy lại vàng rồi. Sau đó, mọi người quay trở vào lều. Mẹ Ali nhìn con trai và nói con vất vả rồi, hãy giữ gìn sức khỏe. Bà Hilda cũng than trời nóng quá. Giữa một ngày oi bức như vậy, bà Hilda làm nước chanh cho mọi người uống. Bà nói trời nóng quá, uống nước chanh vào thời tiết này thì rất tốt. Một cốc nước chanh mát giữa công trường nóng bức có thể không làm biến mất mệt mỏi, nhưng ít nhất cũng giúp mọi người dịu đi trong chốc lát. Askan gọi Ali lại. Mẹ Ali thì nhắc anh đến cầu nguyện. Ali hỏi mẹ có xạ hương không? Những khoảnh khắc ấy cho thấy dù cuộc sống có căng thẳng đến đâu, nếp sinh hoạt thường ngày vẫn tiếp diễn. Họ vẫn giữ được sự trang nghiêm. Nhưng bên ngoài chiếc lều ấy, bức tường vẫn đang chờ được xây tiếp. Một lúc sau, Ali hỏi bà Hilda. Bà ơi, chúng ta còn gạch không? Bà Hilda nói còn. Ali nói họ phải nhanh chóng xây xong căn phòng. Rồi anh lại bước ra ngoài làm việc. Anh gọi bà Hilda đến giúp. Trời quá nóng, vữa sắp khô, anh cần thêm gạch. Ali nói nếu được, bà hãy mang gạch đến giúp anh. Anh còn nói rằng anh sẽ làm mái nhà dốc. Bà Hilda nghe vậy liền nhắc. Chúng ta không nên tốn quá nhiều tiền. Ali hiểu điều đó. Anh nói chính vì vậy họ phải cố gắng xây căn phòng này sớm. Xây xong sớm sẽ tiết kiệm được tiền. Mùa đông đến, họ còn có thể dùng căn phòng ấy. Trong lời nói của Ali có cả sự tính toán và sự bất an. Anh biết căn phòng này chỉ là tạm thời, nhưng nó vẫn cần đủ chắc để che nắng, tránh mưa và giúp cả gia đình có một nơi trú ngụ tốt hơn khi mùa lạnh tới. Ali nói thêm rằng họ đã chịu nhiều vất vả rồi. Có lẽ phải gọi máy kéo đến đổ thêm đất để tiếp tục xây dựng. Bà Hilda đáp rằng bà sẽ mang gạch đến cho anh. Ali dặn bà đừng làm việc quá sức. Bà Hilda nói mẹ Ali sẽ nhóm lửa để nướng đồ ăn. Rồi bà quay sang mẹ Ali, bảo bà mệt rồi, hãy đi nghỉ, để bà tự nhóm lửa. Trong khi những người phụ nữ lo chuyện bếp núc, bên ngoài Ali vẫn tiếp tục làm việc. Anh nói buổi trưa trời nóng lắm. Bà Hilda nhìn thấy anh đổ mồ hôi quá nhiều. Ali xin lỗi bà. Anh nói bà đã làm việc quá vất vả. Bà Hilda chỉ đáp rằng việc gì cần làm thì bà sẽ cố gắng làm. Nghe câu nói ấy, Ali cũng chỉ biết nói anh sẽ cố gắng. Rồi bà Hilda nhắc đến Parisa.
Parisa không biết trân trọng những gì cháu đã làm. Bà sẽ mang thêm gạch đến. Ali không đáp lại nhiều. Anh chỉ nói họ phải xây bức tường này, bức tường vẫn cần thêm gạch. Bà Hilda hỏi có nên đi trộn vữa không? Ali nói không, anh sẽ tự trộn. Đến bữa trưa, Ali quay vào lều ăn. Anh nói sáng nay mình dậy quá sớm, trời thì nóng quá. Anh còn nói gia đình Askan nên đến đây ăn trưa. Trên bàn có ớt hái từ vườn nhà. Ali nói ớt này ngon lắm. Rồi anh nhớ ra chuyện hôm qua đã nhờ bà Hilda đưa số gạo này cho người công nhân để anh ấy mang về cho gia đình. Chi tiết ấy cho thấy Ali không phải người chỉ nghĩ cho mình. Anh cố đối xử tử tế với người ngoài, cố chăm lo cho gia đình, cố xây dựng cuộc sống, vậy mà những chuyện trong nhà lại liên tục kéo anh xuống. Đúng lúc ấy, một vấn đề khác lại xuất hiện. Người hàng xóm phàn nàn rằng phần đất này không được lấn sang đất của họ. Ali nói anh phải gọi cho nhà thầu. Sau bữa trưa, mẹ Ali nói bà sẽ lau bàn. Bà Hilda muốn giúp, nhưng mẹ Ali bảo không cần. Ali gọi điện cho chủ thầu. Anh chào hỏi rồi hỏi chủ thầu có nghe tin gì mới không, hiện đang làm gì. Chủ thầu nói bây giờ anh ta đang rảnh. Ali hỏi có phải anh ta đang làm công việc nặng không. Chủ thầu hỏi lại tường nhà đã xây xong chưa. Ali nói họ đã xây xong tường rồi và công việc đó tốn rất nhiều công sức. Chủ thầu nhắc rằng Ali phải đổ đất vào những chỗ trống này. Chiều mai họ sẽ đến. Ali đồng ý và nói anh sẽ đợi. Anh hy vọng sớm gặp lại chủ thầu. Anh còn nói khi đi lấy nước, anh phải gọi cho tài xế. Bức tường phải được làm thật chắc. Sau khi kết thúc cuộc gọi, Ali nói họ cần một xe bồn để chở nước. Ali bước ra ngoài làm việc tiếp. Anh nhờ bà Hilda rửa bát giúp. Bà nói được, bà sẽ tự làm vì có rất nhiều bát đĩa bẩn. Ali lại dặn đổ nước vào bình làm mát rồi nhờ bà nối vòi nước vào bình. Bà Hilda đều đáp được. Ali nói anh phải gọi tài xế máy kéo đến chở nước. Bà Hilda nói họ không còn nhiều nước, hôm nay nước vẫn chưa được nối. Ali nói, chúng ta đang rất cần nước. Bức tường cần được tưới nước. Chúng ta cũng cần một chiếc máy kéo. Anh nhắc lại lời nhà thầu rằng chiều mai họ sẽ đến và cần khoảng 2 ngày để sửa chỗ này. Bà Hilda bắt đầu dọn lại đống củi trước lều. Bà nói đống củi này đang vướng quá, phải dọn sang chỗ khác. Bà còn xin lỗi vì ở đây đang rất bận. Ali nói anh phải vào thành phố. Nhưng trước khi đi, anh sẽ dọn dẹp sân. Tưởng như ngày hôm đó chỉ còn lại công việc xây dựng, thiếu nước và những tính toán vật liệu. Nhưng đúng lúc ấy, bên ngoài bất ngờ xuất hiện một chiếc xe tiến đến mảnh đất. Người xuất hiện là bố của Parisa, Mohammed Riza. Trên xe còn có mẹ của Parisa và chính Parisa. Không khí lập tức thay đổi. Ali nhìn thấy Mohammed Riza thì vẫn giữ phép lịch sự. Anh nói, Mohammed Riza, để tôi giúp anh vào nhà. Bố Parisa chào Ali. Ali chào lại, rồi quay sang hỏi Parisa. Parisa, sao cô lại đến nhà tôi? Câu hỏi ấy chứa đầy sự cảnh giác. Bà Hilda bước ra chào. Bố Parisa cũng chào lại. Nhưng ngay sau đó, bà Hilda nói thẳng rằng con gái ông đang khiến mọi chuyện trở nên rắc rối. Ali nói mẹ Parisa nên ngồi im trong xe. Nhưng bố Parisa lại hỏi Ali có vấn đề gì với vợ ông không? Ali đáp, vợ anh mới là người có vấn đề với tôi. Không khí bắt đầu căng lên. Bố Parisa hỏi tại sao Ali lại bị kiện. Ali nói Parisa đã nghe lời mẹ kế và cuối cùng bị tòa xác định là có lỗi. Bố Parisa hỏi tại sao mọi chuyện lại phải đưa ra tòa. Ali lập tức quay sang Parisa. Parisa, tại sao bố cô lại không biết gì về vụ kiện? Nhưng Parisa không trả lời thẳng. Cô chỉ nói, trả lại của hồi môn cho tôi. Ali lập tức nổi giận. Anh bảo cô im đi, đừng xen vào. Parisa đáp rằng chuyện này không liên quan đến anh. Ali nói cô hãy nói chuyện với chồng của mình cho đàng hoàng. Parisa vẫn tiếp tục. Tôi đến đây để lấy lại của hồi môn. Mau trả lại cho tôi. Ali nói anh đã trả vàng cho cô rồi. Hôm nay cô còn đưa bố đến để lấy của hồi môn nữa sao? Parisa nói đúng vậy. Bố Parisa lúc này lên tiếng. Ông nói không,
hai người nên tự giải quyết với nhau. Nhưng Parisa không có ý định dừng lại. Cô nói, tôi không sống ở đây nữa. Ali đáp rằng ở đây không có của hồi môn của cô, rồi bảo cô mau rời khỏi đây. Parisa nói, đừng động vào tôi. Ali cũng không còn bình tĩnh. Đừng làm tôi khó chịu. Tôi không cần cô nữa. Parisa vẫn lặp lại yêu cầu. Trả của hồi môn lại cho tôi. Đến lúc này, Ali nói thẳng. Tôi không còn muốn tiếp tục cuộc sống này nữa. Chúng ta nên ly hôn. Câu nói ấy như một nhát dao cắt ngang bầu không khí. Bố Parisa bảo mọi người im lặng. Ông nhắc mẹ Parisa rằng bà từng nói sẽ không can thiệp vào cuộc sống của con gái mình. Ali nhìn Mohammad Riza và nói rằng anh không thể tiếp tục sống với con gái ông nữa. Trong lúc hỗn loạn, Ali nói Parisa đừng động vào anh. Parisa lại nói tránh xa bố cô ra. Tình hình càng lúc càng mất kiểm soát. Ali nói áo anh đã bị rách. Anh nói anh đã cố gắng chịu đựng con gái của Mohammad Riza suốt thời gian qua vì tôn trọng mẹ mình và bà Hilda. Parisa vẫn tiếp tục bảo Ali tránh xa bố cô. Ali nói cô đã làm rách áo anh, cô đang mất bình tĩnh. Mẹ Parisa lúc này cũng lên tiếng. Bà nói Ali đã khiến cuộc sống của con gái bà trở nên rối ren và yêu cầu anh trả lại của hồi môn cho Parisa. Ali bảo Parisa lên xe, đừng động vào anh, hãy đi cùng bố cô. Mẹ Parisa vẫn nói, trả của hồi môn cho cô ấy rồi chúng ta đi. Ali đáp rằng anh sẽ trả của hồi môn theo quyết định của tòa án. Parisa nói của hồi môn là quyền của người phụ nữ. Bà Hilda liền nói rằng vợ chồng cũng phải có trách nhiệm với nhau. Parisa lại nói đừng động vào mẹ cô. Ali quay sang Mohammad Riza và nói, đi cùng vợ anh đi. Mohammad Riza, đưa vợ anh rời khỏi đây. Bố Parisa cũng bảo mọi người lên xe vì họ cần nói chuyện. Ali nói Parisa cũng đi đi. Parisa vẫn chỉ nhắc, trả của hồi môn cho tôi. Ali nói với bà Hilda cứ để cô ấy đi. Anh không cần cô ở đây nữa, bảo cô mau rời khỏi đây. Mẹ Parisa vẫn không buông, tiếp tục yêu cầu trả của hồi môn. Ali lúc này gần như kiệt sức. Anh nói anh phải giải quyết chuyện ly hôn. Anh bảo mọi người lên xe. Anh không thể chịu đựng thêm nữa và muốn giải quyết chuyện ly hôn càng sớm càng tốt. Ali quay sang mẹ mình và nói mẹ của Parisa thật sự rất khó chịu. Sau đó, bố Parisa lái xe đưa cả nhà rời đi. Khi chiếc xe khuất dần, sự hỗn loạn tạm lắng xuống. Nhưng trên cơ thể và trong lòng Ali vẫn còn nguyên dấu vết của cuộc cãi vã. Anh nói, cô ấy còn cắn vào cổ tôi. Mẹ Ali nghe vậy nói Parisa quá kiêu ngạo, con đừng để ý đến cô ấy nữa. Nhưng làm sao Ali có thể không để ý? Người vừa đến gây rối là vợ anh. Người đang mang thai đứa con của anh. Dù Ali có muốn dứt ra, mọi thứ cũng không thể đơn giản. Ali nói, tôi không biết phải quyết định tương lai của mình thế nào nữa. Đây là câu nói rất thật. Phía trước Ali có quá nhiều ngã rẽ, nhưng ngã nào cũng khó. Bà Hilda khuyên Ali đừng để bản thân bị cuốn quá sâu vào những chuyện với Parisa. Ali đáp rằng anh rơi vào tình cảnh khó khăn này cũng vì những chuyện với Parisa. Bà Hilda nói dù thế nào bà cũng sẽ giúp anh. Nghe vậy, Ali hỏi bà định đi đâu. Bà Hilda nói bà phải đến thăm người nhà. Họ vẫn đang nằm viện. Ali lập tức nói để anh đưa bà đi. Nhưng bà Hilda từ chối. Bà nói bà sẽ tự bắt taxi. Ali nói anh đã chuyển tiền vào thẻ của bà rồi. Bà Hilda dặn Ali tự chăm sóc bản thân, rồi hỏi anh có cần bà giúp gì nữa không. Ali nói không. Bà bảo bà sẽ cố gắng quay lại sớm. Khoảnh khắc bà Hilda rời đi khiến mảnh đất bỗng trở nên trống trải hơn. Bà là người đã ở bên Ali trong những lúc nặng nhọc nhất, người giúp khuyên nhủ và chứng kiến mọi cuộc cãi vã. Sau khi bà Hilda đi, Ali nói với nhiếp ảnh gia rằng bà cũng đang phải chịu rất nhiều khó khăn. Người nhà bà đã nằm viện gần 6 ngày rồi. Mẹ Ali vẫn cố làm việc dù tuổi đã cao. Ai cũng mệt, nhưng không ai có thể dừng lại hoàn toàn. Ali quay vào lều và nói với mẹ rằng bà Hilda đã đến bệnh viện để thăm một người họ hàng. Rồi anh nói anh sẽ dọn dẹp nhà cửa. Mẹ Ali bảo anh đưa mẹ cái chổi. Ali từ chối. Anh nói anh sẽ tự dọn. Trong lúc dọn dẹp, Ali lại nhắc đến Mohammad Riza. Anh cho rằng bố Parisa vẫn chưa biết hết sự thật. Theo Ali, xe Fidel đang khiến mọi chuyện trở nên rắc rối hơn. Anh nói anh sẽ không để cuộc sống của mình tiếp tục tồi tệ như thế này nữa. Câu nói ấy cho thấy Ali đã đến giới hạn thật sự.
anh không còn chỉ tức giận nhất thời. Anh đang bắt đầu nhìn cuộc sống của mình như một thứ cần phải thay đổi. Nếu cứ để Parisa và mẹ kế của cô kéo anh vào những vụ kiện, những cuộc đòi hỏi, những lần làm loạn tại công trường, thì cuộc đời anh sẽ ngày càng tệ hơn. Mẹ Ali nói bà sẽ đi nhặt củi. Ali lập tức bảo không, mẹ đừng làm việc quá sức. Sau đó, Ali vào nhà vệ sinh để giặt quần áo. Mẹ Ali nhìn quanh rồi nói họ cần một cái vòi nước. Ali đáp rằng được rồi, hôm nay anh sẽ vào thị trấn mua một cái. Mẹ Ali lại muốn giặt quần áo cho con. Nhưng Ali từ chối. Không, mẹ nên nghỉ ngơi. Để con giặt. Rồi anh nói điều khiến người nghe thấy rõ sự bế tắc. Con thật sự không biết phải làm thế nào với chuyện của Parisa nữa. Mẹ Ali khuyên con phải kiên nhẫn. Nhưng Ali nói anh không thể chịu đựng thêm nữa. Phòng tắm này đã tốt hơn rồi, anh sẽ đi tắm ngay. Mẹ Ali nhìn con trai và nói con vất vả rồi. Ali cũng dặn mẹ giữ gìn sức khỏe. Anh nói căn phòng sẽ sớm hoàn thành thôi. Anh sẽ cố gắng không tiêu quá nhiều tiền vì đây chỉ là căn phòng tạm thời. Ali nói buổi chiều, hàng xóm thường ngồi trong bóng râm phía sau nhà. Ngày mai anh phải sửa mái nhà. Rồi anh nói mình phải vào thành phố. Ngày hôm đó khép lại bằng hình ảnh Ali vẫn chưa được nghỉ. Mảnh đất mà Ali đang xây đáng lẽ phải là nơi bắt đầu cho một cuộc sống mới. Nhưng càng xây, nó càng giống một chiến trường. Parisa đến để đòi của hồi môn, nhưng thứ cô mang theo không chỉ là yêu cầu về tiền. Cô mang theo cả sự căng thẳng của một cuộc hôn nhân đã rạn nứt. Mẹ Parisa đến để bênh con gái, nhưng trong mắt Ali, bà lại là người khiến mọi chuyện thêm rối. Mohammed Riza xuất hiện, nhưng dường như ông chưa biết hết những gì đã xảy ra trước tòa. Cuối cùng, điều đáng sợ nhất không phải là một cuộc cãi vã. Điều đáng sợ nhất là sau cuộc cãi vã đó, Ali vẫn phải quay lại với công việc như chưa có gì xảy ra. Hôm nay kết lại trong một cảm giác nặng nề. Chỉ có Ali, một người đàn ông đã mệt mỏi đến tận cùng, nhưng vẫn cố đứng dậy, bởi phía trước còn quá nhiều việc chưa thể bỏ lại.